Giờ mình cắt ra nha. Thực sự là ăn không nổi. Ồ, cái nhân nó dày nó mà dao cắt không muốn đứt. Rất khó khăn rồi. Đưa mặt ngang cho mình quay coi. Đây này. Đó nha. Tới đi. Nó giòn. Bánh mì bên đây thì mình thấy nó để dễ bị nát hơn, bị nát rớt dụng hơn là so với bánh mì Quỳnh Hoa nha cả nhà. Cái kia có cái độ dai. Đó. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Già Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với một chiếc clip nó nhẹ nhàng một chút xíu, nói nhẹ nhàng nhưng mà nó sẽ không nhẹ nhàng trong lúc ăn tiếng nào cả. Rồi, đó là vấn đề chính thì dạo thời gian gần đây xảy ra một cái drama, đó là bánh mì Quỳnh Hoa đã tách ra, hai người chủ đã tách ra làm riêng. Thì ở cái câu chuyện này thì ở bên qua thì mình nghe được, nói chung là nắm được ở trên báo thôi, đó là sẽ là có người thứ ba, cho nên là hai người đã tách riêng ra. Hiện nay thì ở địa chỉ cũ ở Lê Thị Riêng thì vẫn bán, và họ có thêm một cái chi nhánh nữa là ở số 2 đường Cách Mạng tháng 8, phường Lê Bến Thành, đối diện với cái vòng xoay Phù Đổng luôn nha cả nhà. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào tham gia, mình sẽ mua ở đây và xong rồi mình qua bên cái nơi tách ra đó là của bà Huynh để mình mua luôn, mình xem hai cái ổ như thế nào. Rồi cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà. Ở đây bán từ 6 giờ cho đến 11 giờ trưa thôi, ở cái địa chỉ chi nhánh 2 này. Rồi cả nhà. Thì hiện nay bánh mì Quỳnh Hoa ở quận Nhất á, là vừa mới cho ra là một cái bánh mì phiên bản trà xanh, đậm chất xanh dậy mùi trà luôn, để bắt trend về cái vấn đề trà xanh. Ổ này 65.000 nhưng mà mình không được thử, tại vì ở chi nhánh số 2 này á, là lúc có lúc không, do lò họ không có cung cấp qua cái bánh mì trà xanh đó. Còn ở bên Lê Thị Riêng á, thì thấy là mình nắm thông tin đó là chiều thì mới có cái loại bánh mì trà xanh đó, là ở một cái bột ở trong nó mà nó có trà xanh, nó xanh lá thôi cả nhà. Đây, ở bên Lê Thị Riêng thì 11 giờ trưa mới bán nha cả nhà, đến 9 giờ tối luôn. 26 Lê Thị Riêng. Ở đây thì chỉ bán buổi sáng thôi. Rồi trước mặt cả nhà đó là bảng giá bán những cái loại bơ, pate, xúc xích theo ký. Và giá ổ đặc biệt Quỳnh Hoa ở đây là 58.000. Vẫn như cũ thì phải. Giá thì giá hiện nay. Đó, dăm bông 250, 400, chà bông mít hành phi, chà bông đặc biệt. Rồi, đây tủ bánh mì. Bây giờ mình sẽ vô order một ổ. Rồi anh ơi, anh làm giùm em ổ bánh mì đặc biệt Quỳnh Hoa 58.000. Dạ. Mình cũng chỉ bán có một giá thôi đúng không anh? Dạ, đúng rồi, 58.000. Anh đã bỏ sẵn nêm, chả, thịt nguội. Đúng anh, cái miếng nâu nâu là nêm hết. Xông khói. Thịt sực heo xông khói. Heo xông khói. Wow, pate. Bơ. Đó. Một ổ. Một ổ. Của anh một ổ và của em. Dạ. 2 ổ. Đó. Cho ăn luôn. Rồi. Mình sẽ được gói lại. Mọi người đang không thấy rau đúng không? Đó, mình sẽ chia sẻ về cái vấn đề rau bên đây nha. Đây, rau sẽ được để riêng. Đó, ăn thì chúng ta về chúng ta thích cái loại rau nào chúng ta bỏ vô trong bánh mì, chứ họ sẽ không có bỏ rau trong cái bánh mì.
Rồi, mời cả nhà chúng ta cùng xem quầy nguyên liệu bánh mì Quỳnh Hoa ở Cách mạng tháng 8 nha. Đồ miếng thịt nguội. Mình không có nắm được tại nó giống nhau quá, chắc nhờ anh nói. Đó là thịt nguội với cái gì anh? Chả lụa, hem xông khói, dăm bông quai. Dăm bông quai. Đúng rồi. Chả lụa, xông khói, lụa là xúc xích. Khói là pate nè. Đặc trưng của bánh mì Quỳnh Hoa là pate và bơ. Ở dưới kia gì khác không bạn? Không. Mà giao chưa lên. Ở đây có thịt. Đây là Đây có thịt heo. Không, chả thấy nữa là bạn. Cái gì? Chả đâu? Chả tiêu hả? đây là gà thủ. Giờ thủ. Là một ổ 58 là coi như là vừa trên đây vừa dưới đó luôn, Dạ, đúng đúng không? rồi, bao gồm hết luôn, không có thiếu gì. Ở đây là có bao nhiêu là bỏ hết đó. Dạ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11 trên 10 nguyên liệu trong một ổ bánh mì. Ok, bây giờ mình đã mua xong được bánh mì Quỳnh Hoa ở quận Nhất. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua quận 3 ở cư xá Đô Thành để mua bánh mì bà Huynh. Sau khi tách ra thì nó có với cái loại bánh này nó như thế nào. Ok, go. Ok, Phú đã đến địa chỉ số 55 đường số 4 cư xá Đô Thành quận 3. Mình đi qua chợ vườn chuối một tí xíu, mình có thể quẹo đường vườn chuối rồi mình vô đường số 4 này nha cả nhà. Đây là bánh mì bà Huynh. Thì như cái câu chuyện drama mà báo viết chia sẻ thì là sau khi bà Huynh tách ra đã dời về đây thì nói là người thứ ba nhưng mà có xuất hiện thêm một người thứ tư nữa. Đó là từ trước đến giờ là các nguyên liệu của bánh mì Quỳnh Hoa là do cô này là cung cấp. Thì báo nói là do xảy ra xích mích thì bên kia cũng đã lo, nói chung là người thì kéo về tiệm nhưng mà cái cô mà cung cấp nguyên liệu thì lại đi về chung với bà Huynh ở bên quận 3 này đó. Còn bên kia thì họ vẫn đảm bảo là cái chất lượng những cái nguyên liệu vẫn như cũ, thậm chí có thể ngon hơn nữa. Đó là những gì báo chia sẻ thì Phú chỉ chia sẻ lại thôi, mọi người có thể lên báo đọc kỹ hơn. Rồi chúng ta qua cùng tìm hiểu nha. Ok, thì giờ mở cửa của bánh mì bà Huynh là từ 7 giờ sáng cho tới 8 giờ tối. Ở đây thì Phú thấy là có 3 mức giá. Ổ lớn có giá là 45.000, ổ nhỏ là 35.000, ổ đặc biệt có chả bò 55.000. Và có một cái điều ở đây thì mình thấy là ở đây bây giờ khách mua cũng nhộn nhịp hơn là so với bên ở Cách mạng tháng 8 nha. Lê Thị Riêng thì chắc chắn là đông rồi. Ở đây có cái lò nướng nữa nè. Anh này đang nướng bánh làm nóng đó, rất là nhiều ở trong. Ổ lớn hay nhỏ à? Mình đang đắn đo là có 3 giá, chắc là phải mua 3 ổ luôn cho mọi người. Giờ coi là tổng cộng là 4 ổ. Ổ 45 đi. Mình xem cái quầy mình đây khác gì so với cái quầy bên Cách mạng tháng 8 ha. Đó. Đấy đơn rác 458. 5 bò đó, 5 bò đợi em xíu anh ơi. Đây, nó có thấy chả lụa, heo, xăm bông, nguội. Cái này là chả bò đúng không? Chả bò và giò thủ. Chứ quên mà tại vì bình thường mình ăn cái giò thủ là màu sáng. Giò thủ này nó màu nó đậm hơn. Thịt nè. Ngoài ra đây có bán bánh bao đặc biệt, cũng có bán chà bông và bơ mang về. Giấy chà bông. Cái ổ mình đang làm là ổ lớn đúng không? Dạ, ổ đặc biệt đó. Ổ đặc biệt có chả bò 55.000. Rồi, đây là bơ và pate. Mọi người có thể thấy ha, cái bơ cái màu rất là sáng bóng. Pate thì màu nó sậm hơn. Mới kêu là cái gì
Màu nó đậm hơn nha cả nhà. Chà bông chất cao như núi. Thì đây ổ nhỏ đầu tiên nha cả nhà. Đây mình order 3 ổ đúng không? Đúng rồi, order 3 ổ. Thịt, chả. Ổ nhỏ là mình vẫn có đầy đủ đúng không em? Dạ, vẫn đầy đủ, nó nhân hơn. Nhân hơn. Chú nó là ổ 45 chắc đôi. Vâng. Đây một con. Rồi, À, 15. đó, ổ này thì sẽ không có chả bò và cái jambon. Ý, nãy như có bỏ rồi. Làm nhanh đó mình không có thấy. Đây là ổ lớn nha cả nhà. 45.000. Rồi, 2 miếng thịt. Có bò không vậy? 2 miếng thịt nó trọn ổ bánh mì. Mấy bò? Chả. Jambon. Này bò gì vừa luôn. Cắt chưa? Cắt. Bây giờ làm phải không? Đây ổ bò đây. Bơ tê. Bò này cắt không? Bơ. Ổ bò này cắt không? Chà bông. Ổ bò không cắt. Này Ráp ơi. Hai. Hai ổ nhỏ làm thì đúng chưa? Hai bao con ơi. Rồi, tới ổ đặc biệt luôn. Chả bò đúng không? Ổ lớn có nhỏ có luôn. Nhìn lại hả? Không có đây nào. Wow, 3 miếng chả bò. Ngoài lắm rồi đó. Bé thời gian nữa là bé công ngay. Có bèn chú ơi. Chị Quang. Hãy nhìn thôi no mắt rồi đó. Chả bông cuối cùng. Ổ mì chắc chắn mới chứa được cái nhân gì. Rồi xong rồi đó cả nhà. 135 cho 3 ổ bánh mì. Bây giờ chúng ta sẽ kiếm cái ổ đó qua rất là nhiều khách tới mua. Đâu rồi bạn? Vô công viên bánh mì hả bạn? Tụi mình đang kiếm chỗ để tụi mình ăn bánh mì và review cho cả nhà xem đây. Đây là công viên Tao Đàn nha cả nhà. Sau khi tụi mình mà đi một vòng qua đây thì tụi mình phát hiện được chỗ này. Để cặp đôi ngon. Rồi set up thôi. Ok, lời nói đầu tiên thì mình xin khẳng định là intro này nó bao xấu. Nó là cực xấu. Tại vì ổ bánh mì là nhân nó đầy đủ rồi, che hết cái ổ bánh mì, có sao là tụi mình quay vậy. Bây giờ trước khi ăn thì mình cùng nhìn hai loại ha. Một bên tay trái, đúng không? Trên hình vẫn là bên tay trái đúng không? Là bánh mì Quỳnh Hoa. Đây, đó, chúng ta sẽ được một bịch rau và một bịch khăn giấy ướt. Có một cái bao tay nữa để mọi người có thể tự bỏ rau vô. Còn đây là 3 ổ bánh mì ở bên bà Huynh. Đó. 3 giá khác nhau. Thì cũng có một bịch rau và có cho khăn, nhưng ở đây thì cho khăn giấy khô và một cái bao tay, không có khăn giấy ướt nha. Rau thì Phú thấy là như là bên đây bên Quỳnh Hoa thì nhiều hơn một tí. Ở bên bà Huynh thì như là đa phần cho được chua nhiều. Đó, mọi người có thể thấy. Này nặng hơn nè. Rồi bây giờ là gì? Rồi bây giờ thì
tới tiết mục giải trí một tí xíu. Và đây, chiếc cân của nhà. Đem theo này làm vui thôi nha cả nhà. Chúng ta sẽ xem thử trọng lượng của một ổ bánh mì như thế nào. Bánh mì qua tại vì cầm rất là nặng nha, mà mình không biết trọng lượng là bao nhiêu. Trước giờ mình cũng chưa ăn bánh mì Quỳnh Hoa, giờ xảy ra cái đợt drama sẵn tiện mình quay luôn. Nhiêu ạ? Hơn 300 gram đúng không? Đúng rồi, 390, 380 rồi, gần 400 gram. Okay. Sau bánh mì Quỳnh Hoa thì đó là bánh mì bà Huynh ổ nhỏ 35.000, 200 gram, gần 200 gram. Hơn hả? Nhìn cho kỹ vô. Tại vì ngược hướng quá. 300 á. Rồi. Tới ổ 45.000, ổ lớn. Dạ, nặng hơn luôn. Nặng hơn cái ổ bên Quỳnh Hoa luôn là 410 gram. Mọi người thấy nha. Căng nha. 45.000. Và cái ổ cuối cùng là cái ổ chùm cuối 55.000 của bà Huynh nha cả nhà. Ủa, ổ này thì rồi nửa ký luôn á. Ủa 450. Nửa ký. 450 chưa tới nửa ký, thiếu 50 gram nữa. Đó. Đó, mọi người nhìn kỹ nè không? Này là mày nhìn cho kỹ nha thằng quỷ cái. Ủa 500 gram. Xin lỗi cả nhà. Nửa ký luôn. Nửa ký. Ổ này đúng nửa ký luôn. Đây là ổ bánh mì Quỳnh Hoa. Có thể thấy thì nãy giờ là mang ổ bánh mì đi thì nó sẽ thấm bớt đi, cái chỗ này nó sẽ nứt. Mình thấy cái bánh mì nó sẽ có cái độ dai. Giờ mình cắt ra nha. Thực sự là ăn không nổi. Rồi cái nhân nó dày nó mà dao cắt không muốn đứt. Rất khó khăn rồi. Đưa mặt ngang cho mình quay coi. Đưa đây. Ngang đây. Ngang. Ok. Đó. Ok, tụi mình xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bánh mì Quỳnh Hoa và bánh mì bà Huynh sau khi hai người nghỉ chơi. Một người ở quận Nhất và một người ở quận 3. Quận Nhất thì có 2 chi nhánh, quận 3 thì chỉ có 1. Thì mình ăn cái bánh mì Huỳnh Hoa trước. Đó, nói chung là cái người giao nguyên liệu cho bánh mì Huỳnh Hoa từ trước đến giờ là bây giờ là ở bên bà Huynh, theo như báo viết. Còn bây giờ nguyên liệu này mình không biết như thế nào. Chúng ta cùng xem hai loại ăn như thế nào nha. Đúng như là mình cầm thì cái ổ bánh mì nó có độ dai, nó giòn nhẹ. Nhân thì phải nói là quá đầy đủ luôn. Có một điều là bánh mì này nãy mình thấy cả hai bên đều không hề bỏ nước tương. Tại vì cái pate nó cái độ mặn rất là vừa. Không có tương ớt luôn. Không có tương ớt luôn. Chỉ có rau ớt để trong đây luôn nè. Bây giờ mình không dám bỏ luôn á. Thấy ổ bánh mì đầy quá rồi. Mọc mà. Giòn. Chua ít, cái hậu ngọt ngọt. Bên cái mạng 8 này cũng thấy không có cái giá cho ổ nhỏ. Đưa lên địa riêng thì không biết làm sao. Nói chung là cái này cho những người ăn khỏe thôi, mình thấy là vậy. Và hoặc là hai người chúng ta mua về rồi cắt đôi ra chúng ta ăn. Chứ sức của mình mua một ổ này mình ăn không nổi hết một ổ thật sự. Nó giá nó cao là một phần là tại vì nhân nó nhiều. Mình tính ra nếu mà chia đôi ra, nãy ổ bên này mua như 58 đúng không? Chia đôi là coi như là 30.000 một ổ. Rồi, đấy. Mình ăn từng loại nguyên liệu thịt nè. Nói chung là pate là ngậy này nọ vừa phải, bơ cũng ổ này mình thấy ăn cái vị vừa hãm, bơ thơm béo. Rồi cái gì? Xúc xích không? Thấy không? Dày.
dơ dơ, quá nhiều thứ trong ổ bánh mì. Khi mà mình cắn á thì khó cảm nhận được hết, nhưng mà nghe kỹ á, chúng ta mới cảm nhận mỗi cái vị nó thoang thoảng. Tại vì gần như Phú thấy những cái này nó cũng gần giống nhau. Cái này cũng thích thơm mùi dịu nhẹ nhẹ thôi. Rồi. Đó. Còn mẫu này. Ok, đây là 3 ổ bánh mì bên Bào Huynh. Thì ổ nhỏ nè cả nhà. Ở bánh mì này thì Phú thấy là có cái lò nướng, cho nên cái độ giòn nó nhiều hơn á. Và để lâu nãy giờ thì cái chỗ thấm thì nó không có bị thấm, để mà nước bánh nó nứt là do giòn thôi, chứ nó không có bị thấm do nước. Ổ lớn thì do nhân quá nhiều thì nó tát nhiều nha. Cắt thôi nhỉ? Chắc là mình cắt ổ lớn luôn. Đó, cái nhân của ổ lớn. Wow. Hớp luôn. Đó nha. Cắt đi. Nó giòn. Bánh mì bên đây thì mình thấy nó dễ bị nát hơn, bị nát rớt dụng hơn là so bánh mì Quỳnh Hoa nha cả nhà. Cái kia có cái độ dai. Đó. Những gói bánh mì này là mình tới mình kêu họ bán đúng rồi đó nha cả nhà, cho nên là mình không biết là họ có cho thêm khi mà quay clip hay không. Mình có yêu cầu là bán đúng, thì mọi người có thể xem ai đã từng ăn hay là thấy có khác hay như thế nào thì mọi người comment ở bên phía dưới. Đó. Cắt ra thì cái ổ này Phú thấy là cắt ra thấy được cái nhân hơn. Đúng vậy. Với là do cách sắp xếp hay là do cái pate phết nhiều cho nên nó che lại. Thì khi mà chia ra là theo như cái người giao nguyên liệu là ở bên Bào Huynh, thì nhưng mà nãy Phú thấy hai cái quầy, nếu mọi người để ý thì đặc trưng của bánh mì Quỳnh Hoa chỉ là bơ và pate. Thì rõ ràng như hai cái bơ pate của hai bên hiện nay là nó đang có hai cái màu khác nhau. Một bên thì cái màu bơ nó đậm hơn, pate nó sáng hơn. Còn một bên đó thì là bơ nó sáng mà nó nhạt hơn, cái màu vàng hơn, nhưng mà cái pate nó màu sậm hơn. Đó, mọi người xem clip nãy mọi người thấy ha. Ok. Rồi dứt sao giờ? Thôi. Cái ổ này là nửa ký. Cạp trước tính sau. Không hết cái ổ luôn. Phần vỏ bánh mì này Phú cắn á, thấy nó mỏng hơn. Độ dai nó là ít. Miếng pate này thì cái độ ngậy nó cũng không có quá nhiều. Cái vị mặn của cái pate này nó ít hơn so với cái vị mặn của pate kia. Thì cái mùi bơ này thì Phú thấy là cái mùi nó dậy mùi hơn so với là cái bánh mì ổ hồi nãy. Nhân thật là ngọt luôn. Cái thịt ở đây nó, mình thấy là cái thịt ở đây là cho vô trong bánh mì nó dày. Không ta. Cái ổ này thì nó lại cảm nhận được cái vị thịt nhiều hơn. Mình thì ăn ổ này mình cảm thấy là nói làm sao vậy ta, mình là Không thiên vị nha. không thiên vị, nó nhiều thịt hơn á. Cảm giác đối với cá nhân của mình thôi nha. Mình thì thường ăn bánh mì mà nhãn thịt dày mình nhai thì mình bán tí hơi ngán. Về hương vị hai bên tổng thể thì nó cũng xem nhau, rất là khó phân định. Rồi, miếng chả. Có miếng chả trước. Chả bò này. Chả thường. Chả thơm hơn. Chả bò đúng không ta? Đúng rồi. Chả bò đúng rồi. Chả bò này mình thấy là chả bò thường thì có nhiều tiêu. Cái này là tiêu không có nhiều lắm. Vẫn thơm, vẫn đậm vị.
Còn cái miếng nào đi. Ở đây hình như là không có cái miếng xúc xích như bên ấy. Thịt heo xông khói. Thơm, không quá mặn. Bên kia á thì cái ổ là cái khô gà, cứ mặn không thì cái độ mặn nó nhiều. Ổ mặn cái chà bông thì nó khô gà. Đây để mình ăn thử nha. Chà bông bên đây khác bên kia. Cảm giác nó giòn hơn, nó có một chút xíu độ giòn, mặn hơn một tí. Ok, xin phép mọi người phát cuối nha. Củ hành và dưa leo. Ok, xong rồi, mọi người thấy chiếc clip ngày hôm nay đơn giản nhưng mà nó có đơn giản không? Không hề đơn giản tí nào. Nói chung là về ăn no rồi cái thức quay nó rất là phức tạp, bởi vì cái ổ nó quá nhiều nhân đi, mở ra thì để nãy giờ nó cũng đã thấm, mà mình phải review 2 loại cùng một lúc, cho nên là nói chung là nãy cái thời gian đi mua thì cũng không có cách nhau khoảng bao lâu đâu, cho nên là coi như là gần như là 2 ổ bánh mì, cái thời gian đợi nó cũng ngang nhau thôi cả nhà. Rồi thì nói chung đánh giá tổng thể thì keo cá nhân của Mời Phú ấy nha, thì nói chung 2 ổ đều ngán nha. Tại vì quá nhiều nhân, mình mở ra mình đã no con mắt rồi. Nếu mà ăn á, thì cái cách ăn của cái ổ này á, là vừa ăn thì chúng ta phải vừa bóc ra thôi, tại vì nhân nó sẽ bị nhiều, chúng ta phải bóc ra để ăn được trọn vẹn, để mình nếm được riêng cái vị của cái nhân á. Thì khi cắn vậy thì rất là nhiều vị nó hòa quyện chung với nhau, chúng ta không cảm nhận rõ hết được tất cả các vị. Rồi thì để mà kỹ hơn á, thì nếu mà ai mà thích khẩu vị mặn hơn một tí và có cái vị thịt hơn á, thì là ăn ở bên bà Huynh. Và thích dạng bánh mì cái vỏ bánh mì nó giòn mà nó rớt như vậy thì là bên bà Huynh. Còn bên Quỳnh Hoa thì cái vị nó mình theo cá nhân Phú này nó vừa phải, và cái bánh mì nó không có bị nát dụng, nó có độ dai nhiều hơn. Đó là những cảm nhận cá nhân của Phú về 2 loại bánh mì này. Ai đã từng ăn bà Quỳnh Hoa thì hãy ăn thử bà Huynh rồi mọi người tổng hợp lại ý kiến, mọi người để phía dưới bình luận xem chúng ta có cùng ý tưởng với nhau không, để mọi người cùng tham khảo nha. Cảm ơn cả nhà đã ủng hộ clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.